Chào các bạn, hôm nay mình phát hiện ra một cái mương nó khô cạn các bạn. Mùa này mùa khô nè. Đây các bạn xem sau lưng mình nè. Thấy không? Cái mương này nhà chị mình đằng kia. Và cái nhà của chị mình thì bỏ hoang lâu rồi. Và phía sau nhà có mấy cái mương, hôm nay mình sẽ xuống mình tắt thử. Mình thấy đây mùa khô nè các bạn. Mùa khô chắc là có cá. Không biết như có không biết nữa. Để tắt xong mới biết chứ. Còn nè cái nhỏ nhỏ không à, đây con cá sặc, có sặc cũng như xíu à. Sau gần 15-20 phút thì mình cũng đã hoàn thành tát xong cái mương. Không biết trên kia có gì không, sao dưới này nó im ru vậy nè. Đây chúng ta bắt thôi, bắt thôi. Ô kìa kìa kìa, có một con cá kìa, con cá trên đó kìa. Ôi mương sâu ghê luôn á. Im vô mà rù luôn đây. Đừng con cái kia đi. Cái con mương được con cái chê con này các bạn nè. Không có cái này, không có à, có là dễ đùng đùng rồi. Đây mất tiêu rồi, hay thiệt, cái này mất tiêu rồi. Đây tiêu nữa rồi. Quái đi chứ. Cá này lặn giỏi các bạn. Lặn cái đèn quá. Đây. Đây đủ một con cá dê nhỏ nhỏ vừa dê con luôn, không được bự, được hai con. Đủ đây một bên nữa đây nè em hai bưởi. Nãy mình ngon mò lướt qua luôn, không có, bây giờ mò lại nó có. Ô
bắt được con còng, ủa lộn, con cua này các bạn. Cua đồng. Một em cua đồng cho em vô luôn, để gì cho vịt ăn. Nó chơi hay vậy. Chín rồi các bạn. Nè. Cái này là cái lứa không à. Dính này, dính này. Nè. Nó nè. Toàn cái chê không? Cái chê với cái sặc với cua. Đây nè. Một em nữa. Trời ơi, cái sặc này. Sặc này. Cái sặc nó xíu. Thả nó đi. Giờ nghỉ mò đi các bạn. Mò hoài cũng vậy à. Đừng thêm con hai con nữa, cũng nhiều. Đây các bạn, đây là thành quả sáng nay của mình nè. Bắt được 4 con, nhỏ nhỏ không à. Mà cá đồng nha. Cá đồng ăn nó ngon, tuy là nhỏ nhưng mà nó ngon. Còn cái nuôi nó bự lắm, nhưng mà nó toàn là mỡ không à. Đó, thấy không? Đó, thì đây. Đây là những gì mà mình muốn chia sẻ với tất cả các bạn hôm nay. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video của mình. Và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong những video tiếp theo. Được chưa? Bây giờ chúng ta đi về thôi. Đường về nhà còn xa lắm. À chết mẹ, rớt cái đôi dép xuống rồi. Trời ơi. Đi về thôi. Nè, nguyên sâu cá về phe với má. Được chưa? Nguyên sâu cá là phe với má. Má khen, con tao dở quá. Sớm sớm đi bắt rồi cá. Đủ con ngựa.